Nay và mọi người đang đứng ở trung tâm thành phố, chỉ còn vài phút nữa thôi là chúng ta sẽ đón chào năm mới. Thì cho nên muốn chúc cho các bạn có một năm mới được vui vẻ và hạnh phúc và thật nhiều may mắn nha. Còn Isaac chúc cho tất cả các bạn đạt được tất cả những điều mà mình luôn muốn nha. Cũng chúc cho các bạn thật là nhiều sức khỏe. Còn bạn nào mà đang học á thì đã học được giỏi. Còn bạn nào đang làm rồi hãy luôn luôn thành công nha. Còn bạn thì chúc các bạn Stella sẽ luôn xinh đẹp và sẽ luôn ủng hộ Trisca nha.